aí, aí. Và cũng là ngày thôi nôi của bé. Rất vui mừng chào đón quý vị và các bạn đã bớt chút công việc, bớt chút thời gian đến chung vui trong niềm vui ngày sinh nhật của bé Ngọc Anh. Giờ đây chúng ta hãy vui mừng chào đón gia đình nhỏ hạnh phúc to, gia đình của anh Ngọc Đài và Thanh Thủy cùng với bé Ngọc Anh. Xin vỗ tay thật lớn, chúc mừng. Vâng, một niềm vui hết sức lớn lao của gia đình anh chị Ngọc Đài và Thanh Thủy, đó là bé Ngọc Anh, đó là sự ra đời của bé Ngọc Anh. Đây, vâng, một gia đình nhỏ, một hạnh phúc to, rất vui mừng anh chị có mặt trên sân khấu. Giờ đây có rất đông đảo quý vị quan khách và cô dì chú bác. Anh chị có muốn có đôi lời gì với quý con khách không ạ? Vâng, bây giờ đây đại diện cho gia đình của anh Đài, chị Thanh Thủy có lời chào mừng quan khách, xin nhiệt liệt chào mừng. Hello. Dạ, lời đầu tiên cho em xin cảm ơn tất cả mọi người, các cô, dì, chú, bác, các bạn bè cùng các đồng nghiệp đã dành một chút thời gian để đến chung vui với gia đình của em ngày hôm nay. Dạ, em xin chúc mọi người có một buổi tiệc thật là ngon miệng và một ngày cuối tuần thật là vui vẻ. Em xin hết. Vâng, kính thưa quý vị, hôm nay cũng là một ngày cuối tuần thật đẹp. Bây giờ anh chị đã thắp nến trước ạ. Thắp nến để đây là nến sinh nhật của bé sẽ được thắp lên, và giờ đây cùng với niềm vui của gia đình ngày sinh nhật, anh chị sẽ thổi nến và cắt bánh kem. Đây là ước mong cho bé sau này trở thành một bông hoa, một nhân tài trên đất Việt. Vâng, kính thưa quý vị, người Á Đông chúng ta vẫn thường hay có kỳ vọng là mỗi người sinh ra trên trái đất này thì ứng với một ngôi sao, và ước mong ngôi sao đó tỏa sáng. Bé Ngọc Anh hôm nay cũng đã được vui mừng với sự yêu thương của ông bà, của cha mẹ, anh chị Đài và Thủy. Và giờ đây bé sẽ là cắt bánh sinh nhật, một ngày rất hạnh phúc. Một lần nữa quý vị hãy vỗ tay thật lớn, hát bài Happy Birthday, Happy Birthday to you. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mừng ngày sinh nhật của em, mừng ngày sinh nhật đáng yêu, mừng ngày đó bé sinh ra đời cùng một ngôi sao tỏa sáng. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Vâng, xin chúc mừng bé và gia đình một ngày sinh nhật thật vui vẻ. Giờ đây bé và bố mẹ sẽ đi. Hasta que las olas griten, ay bendito, para que mis sueños se...